ảnh là có 5 loại khô ha. Khô bò, Khô bò, bò đỏ, khô bò đỏ, khô gà, khô mực. 3 loại. Này là 30.000. Cắt luôn đi, lát em chụp hình cho nó đẹp. Đó. Chắc trên đây hơi ghi không đủ chữ nè nên chị viết tắt nè. Đúng rồi. Tại vì cái mẫu không nào viết ra, món nào cũng viết ra nó bị rối, cái mình ngu quá. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì cũng lâu rồi bữa mình không có đi ăn vặt. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một thiên đường ăn vặt ở quận 10. Vì những ngày gần đây có nhiều thông tin mà cũng gửi đến cho tụi mình. Được biết là ở đây có một món bánh tráng trộn mới xuất hiện, đó là bánh tráng trộn xá xíu. Thì khi đến đây rồi thì Phú mới thấy là một cái tên rất là quen thuộc, tức là quán có tên là Heo Sữa Ăn Vặt. Ở địa chỉ là 459 Hòa Hảo, phường 5, quận 10. Thì tìm hiểu thì được biết là cái quán lúc trước mà mình từng quay ở đường Hòa Hảo mé dưới có món bánh tráng trộn tấm mỡ trứng lòng đào, thì bây giờ là ở mặt bằng ở dưới là không có bán nữa và đã dời lên cái địa chỉ mới này. Nãy giờ mình mới dò được cái thông tin. Rồi thì ở đây bán là từ 3 giờ và cái menu mình thấy là cũng có nhiều sự thay đổi và cũng có món ăn no nữa. Thì mời cả nhà chúng ta sẽ qua tìm hiểu xem hiện nay là quán ở đây có cái gì mới nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Vũng Thiên thừa nhận hoàng đế cầm menu. Các bạn tự menu nè ra cả nhà. Thì Phú thấy là giá nước là từ 15.000, giá món ăn là từ 30.000. Đó, có rất là khoảng 9 loại bánh tráng trộn và cuốn, mỗi loại topping khác nhau. Rồi cái đến là có món mì trộn tấp mỡ trứng lòng đào 40.000. Gỏi xoài bò đen, gỏi xoài ngũ vị. Có trứng lòng đào ăn riêng nữa nè. Cơm cháy, da heo, chân gà. Rồi cái loại mới bánh tráng trộn xá xíu 30.000. Mình sẽ gọi cái này để ấy, nhưng mà bây giờ mình sẽ vô tìm hiểu xem có cái gì thay đổi khác so với ở quán lúc trước hay không. Rồi giới thiệu với cả nhà, chị Ngọc đã từng xuất hiện trên kênh. Cũng bất ngờ là khi mà em tới đây em thấy chị dọn lên đây là coi như ở dưới là coi như là bây giờ không còn bán đúng không chị? Đúng rồi. Hiện tại đang tạm ngưng ở dưới rồi. Tạm ngưng ở dưới. Hồi trước cũng có mấy bạn đến mà chưa có được thì bây giờ có chỗ mới thì mọi người có thể ghé nha. Thì nãy giờ em thấy là cái menu mình là cũng có một vài món mới đúng không chị? Cái bánh tráng trộn tấp mỡ lòng đào là vẫn là như cũ, một cái món riêng hả chị? Không, cái bánh tráng tấp mỡ trứng lòng đào này là cái thương hiệu của quán, tức nghĩa là tất cả các khách tới đây ăn những cái món bánh tráng đều có tấp mỡ và trứng lòng đào trong bánh tráng đó. Tùy theo khô mà khách lựa chọn thôi. Tức là mỗi phần bánh tráng này đều có trứng lòng đào ở trong luôn. Có mấy trứng gì? Một phần bánh tráng là có 3 trứng lòng đào. 3 trứng lòng đào. Và có bán trứng lòng đào sốt đặc biệt riêng nữa. Dạ, cái phần đó có bán riêng nữa. Có bán trứng lòng đào cho khách ăn thêm nữa, 3 trứng là 5.000. Dạ. Rồi em thấy có cái bánh tráng trộn xá xíu nè, từ đâu chị nghĩ ra vậy? Bánh tráng trộn xá xíu này là nói chung là em dặn ốc dữ lắm em mới suy nghĩ được cái món này để cho giống như mình có thêm nhiều cái topping nữa để khách người ta tới quán mình ăn là đầy đủ tất cả các topping luôn. Mà những cái món độc quyền nhất em sẽ càng ngày em sẽ càng suy nghĩ ra nhiều món hơn nữa để mà ra nhiều cái topping mới hơn nữa cho khách ăn. Thì cái điều mà hấp dẫn nhất của chị Ngọc ở quán đó là tấp mỡ và rất nhiều gia vị là đều do ở nhà chị Ngọc đều làm luôn. Đúng rồi. Đó, mình cũng ở nhà làm trực tiếp rồi ra đây bán luôn. Dạ. Rồi mời cả nhà mình cùng xem cái tủ bánh tráng của chị ha. Rất là nhiều nguyên liệu và gia vị. Ở trên là khô, xoài, tấp mỡ. Tấp mỡ chị có bán lẻ nữa nha cả nhà. Giá đây là 10.000 hũ nhỏ, 50.000 hũ lớn. Đây là hũ lớn hả chị? Hũ lớn. Cái hũ nhỏ là cái hũ giống như bánh lăng đó đúng không chị?
Ở dưới là bắp, trứng lòng đào nè, trứng cút lòng đào, một cái điểm mạnh riêng của quán. Đó, xá xíu này mình nhà mình làm luôn hả chị? Nhà làm luôn. Xá xíu kìa, kiểu Thái đó, cái gia vị của Thái đó. Dạ, chị cầm cái miếng thịt để trên lòng mình đây luôn. Để lòng mình luôn. Gia vị Thái hả chị? Dạ. Ồ. À, trời ơi. Rồi, bây giờ là có bánh tráng trộn xá xíu nè. Rồi dự định sao chị có sáng tạo ra thêm cái loại gì mới không chị? Có, chắc Tết năm nay từ đây đến cuối năm chị sẽ cho ra thêm mấy cái combo bánh tráng mà để trong cái mâm á. Dạ. Cái mâm inox nhỏ để cho 2 người hoặc là 3 người có thể dễ tới ăn 3 món trong một mâm luôn. 3 món trong mâm luôn. Là bây giờ cái đó chị bán chưa? Hổm rày cũng thử bán rồi mà thấy khách cũng ăn nhiều lắm. Dạ. Cũng dễ ăn, mình lựa những cái 3 cái món nào mà mình thích nhất, giống như là bánh tráng cuốn hoặc là bánh tráng trộn, hoặc là cơm cháy hoặc là mì trộn, mình lựa vô chung một cái mâm đó rồi mình ăn. Rồi lát em gọi cái đó luôn. Rồi bây giờ chị làm cho em trộn xá xíu trước. Bánh tráng trộn xá xíu. Trộn xá xíu thì là cái sốt nó có khác với mấy cái kia không chị? Cái sốt nó cũng vậy nhưng mà mình sẽ thêm cái sốt xá xíu này cho khách nữa. À, có cái sốt xá xíu nữa nè. Chan vô bánh tráng. Nước xá xíu. Ở đây bánh tráng của chị Ngọc có những cái loại sốt nó đặc biệt do chị nấu đó cả nhà. Cho nên ra cái hương vị nó rất là đậm đà. Dòng xá xíu trước. Út sẽ gọi một cái combo, một cái thần thánh và một cái xá xíu. Xá xíu này là chỉ là xá xíu thôi hả chị? Có thêm cái gì nữa không? Có tóp mỡ trứng đào luôn. Có tóp mỡ trứng lòng đào luôn. Chắc trên đây hơi ghi không đủ chữ nè nên chị viết tắt nè. Đúng rồi. Tại vì cái mỡ trứng lòng đào viết ra món nào cũng viết ra nó bị rối cái mình ngu quá. Đây là trứng lòng đào nó ở trong, nếu mà cắt ra là nó tan chảy luôn. Dạ. Cắt luôn đi, lát em chụp hình cho nó đẹp. Đó. Rồi. Trời ơi, này giống món ăn no luôn rồi đó, không còn là món ăn vặt nữa. Còn bắp, còn mỡ hành nữa nè. Em bán sau rồi các bạn ăn sẽ như vậy. Này là chị có khuyến mãi một trứng cút cho mình nha cả nhà. 3 trứng thôi nha, 1/3 trứng nha. Hành phi. Chù chà. Ok. Như vậy giống như ăn thường cơm. Quá chất lượng. Đây, bánh tráng thần thánh. Thần thánh là có gì vậy chị? Thần thánh là có 5 loại khô ha. Khô bò. Khô bò. Bò đỏ. Khô bò đỏ. Khô gà. Khô mực. 3 loại. Rồi gì nữa chị? Khô bò giòn. Bò đen bỏ sau cùng. Bò đen bỏ sau cùng. 5 loại khô. Này là 30.000. Rồi, thần thánh. Dĩa không? Lấy cái dĩa em chị. Con nói gì vậy chú ơi? Xé hả? Cả tháng rồi Phú chưa ăn bánh tráng cả nha. Nay ăn xong là về làm mớ luôn rồi. 400 luôn đi. Và đang vào sau cùng. Đấy, 3 trứng. Tóp mỡ. Này không còn là ăn vặt nữa thôi. Ở đây á, em bán em cho tép mỡ cho khách rất là nhiều. Dạ. Khách ăn thoải mái luôn. Khách xin tép mỡ thêm em cũng vẫn cho mà. Nào Lỗ sao? Nhiều quá lỗ á. Khách biết người ta ăn biết quen mình nhiều khi người ta ăn mình mỗi ngày luôn á.
một tuần lễ nó ăn hết 6 ngày rồi. Đó. Nên mình thấy như vậy mình cũng thương khách lắm. Ok. Ok cả nhà ơi, thì trong cái combo là 100.000 là sẽ có thêm một ly nước nữa. Thì giữa bánh tráng trộn và bánh tráng cuốn thì Phú có thấy có một cái bánh tráng cuốn khô bò đen thì phải lựa cái này. Đó. Còn món cơm cháy với món mì trộn nữa. Bình thường bánh tráng cuốn thì không có khô bò đen ha. Bơ. Rồi bây giờ là xếp lên mâm. Cái này mua mang về chứ bán làm sao? Cái này em chỉ áp dụng bán tại quán thôi. Rồi. Nếu mua mang về thì Khó. hơi khó đó, phải chờ lâu lắm. Cái này thì nếu mà khách tới quán ăn thì mới ăn được combo vậy. Mang về thì mình mua lẻ từng món nó cũng được. Dạ cũng xấu. Combo này cũng 2-3 người ăn đó cả nhà. Mì. Với mì này là coi như là cũng giống như cái phần mì chỉ bán lẻ đúng không? Đúng rồi. Là cũng có xá xíu, tóp mỡ. Xíu tóp mỡ chứ đào luôn. Dầu mè. Tương ớt. Đó. Ở đây nếu mà mọi người không thích ăn bánh tráng thì vẫn có bán lẻ món mì trộn này nha, để chúng ta ăn nha. Mì này qua đây chị mới bán mà đúng không? Lúc trước cũng có bán rồi mà sau này mới bán. Cái mì này người ta ăn cũng nhiều lắm. Có ăn nhiều lắm. Mì trộn là mì nóng cũng dễ ăn. Nó hợp với nhau á. Nay là mình bán qua app là app gì vậy? Shopee Food với lại gì? Shopee Food với lại Grab với lại Bimin. Bimin. Tên quán là heo sữa ăn vặt. Heo sữa ăn vặt. Đó. Trứng vào chứ. Địa chỉ ở đây là ai cũng có thể đến được ha, ngay giữa quận 10. Bên trái của mình trắng ha, không có vàng nữa. Nhà làm luôn. Nhà làm luôn. Cái nước sốt mà ăn con trái này nó sẽ kẹo nó còn đó là miếng con trái ở đây cho khách ăn nhiều người xin mỡ hành nhiều, cho ăn mỡ hành cả luôn. Rồi còn thêm gì nữa lên không chị? Đó, con trái chà bông. Chà bông. Chà bông. Vậy là chốt hạ là cái combo này là 100.000 và được một ly nước. 100.000 ăn trong đây là lợi á. Nếu mà mua lẻ combo này là tới 120 rồi đó. Dạ. Rồi. Sốt này là cái này nước sốt bánh tráng. Sốt bánh tráng. Trời ơi. Cái chén nước sốt này là khách ăn hay không nhiều, như là chấm với bánh tráng. Chuyên ở bên tuốt bên đây. Sa tế. Rồi. Ok. Ok, vậy là mình đã gọi được xong món rồi cả nhà. Thì nếu mà mọi người tới đây á, thì có thể là ngồi trong nhà
hoặc là buổi chiều tối thì sẽ có ngồi ở bên đối diện đường nữa thì nó sẽ mát hơn. Ở trong nhà thì có thể nó sẽ hơi bí một chút xíu. Hồi nãy có một cái thông tin nữa chị mới chia sẻ là chị sẽ bán Tết luôn, là mùng 2 là chị bắt đầu bán lại, nên mùng 2 ai thèm ăn vặt thì có thể mua. Có cái số điện thoại ở đây để mọi người có thể gọi trước xem chị có bán hay không vào những cái ngày bình thường nha. 0933 837 542, Facebook là bánh tráng chị Ngọc. Rồi mời cả nhà chúng ta cùng thưởng thức. Điểm danh lại giá cho mọi người nắm nha. Đây, dĩa này bánh tráng trộn Thần Thánh 30.000. Dĩa này bánh tráng trộn xá xíu 30 xu, cũng là 30.000 luôn. Và cuối cùng là cái này là cái combo chỉ bán tại quán thôi, không có bán mang về, 100.000 được kèm thêm một ly nước. Ly đây là khổng lồ nha. Ly này để gọi là cái gì? Trà tắc xanh chân châu. Thì trong cái combo này thì bánh tráng cuốn, bánh tráng trộn mình lựa nha. Còn hai cái kia thì mì và cơm cháy nó lại vậy rồi. Thịt miếng lấy giọng lại, nãy giờ nói quá nói. Trà này đậm đà, có chát chát nhẹ. Mình ăn cái thằng năm lại khô này nè, sơ sơ nha. Thì cái loại này sốt thì nó cũng giống nhau. Thằng chính chủ đạo chùm cuối mình để cuối nha cả nhà. Tớp mỡ lên, bò đen, mỡ hành, bắp. Xoài ở đây chị chọn là xài chua, không phải là dạng ngọt ngọt nha cả nhà. Còn tóp mỡ béo hơn, đậm đà. Vô có dĩa này là trứng không có cắt thôi. Ở đây phải công nhận là chị luộc rất là hay, không có cái đa phần cái trứng nào cũng đều là lòng đào hay trứng cút á. Cái thằng xá xíu bánh tráng trộn mình để cuối nha, mình ăn mấy cái hàng lặt vặt này trước. Giờ ăn cơm cháy đây. Nửa miếng chan lên rồi đây. Nước kẹo quá. Sao? Không có bị cơm cháy không có bị gắt dầu nữa nè. Dầu thì là mỡ rồi cái mỡ hành thôi, nhưng mà cắn vô mình được nhân đầy ụ. Thì cái chà bông nó mặn, không bị mặn gì đó. Đây bán đông quá trời nữa nè. Rồi ăn cơm cháy khát nước qua cả nhà. Ly này uống nói chung là hơi chát nữa chứ thôi. Đó. Ly khổng lồ cũng ok. Rồi qua tới thằng bánh tráng cuốn. Chan gì? Cục nữa đi cho nó cục nữa cho nhiều nhiều. Đó. Chan nước vô. Luôn. Ok. Cái này thì cái sốt này dạng nó thiên thiên giống như là sốt sa tế vậy nha, nó cay cay, cái vị nó không có nhiều, để chúng ta vẫn cảm nhận được những cái topping ở trong này. Cũng có chút xíu ngọt ngọt chua chua. Gì vậy? Không vét cái vét những thứ còn sót lại bỏ quá. Ok nó mì cay quá. Mì trộn này có xoài, xá xíu. Còn này bán lẻ là 40.000 nha. Tấp mỡ trứng luôn. Nãy có chan nước sốt đúng không ta? Rồi.
Có sả, thơm sả trong cái sốt nải chan. Cái mì này nó mới dạng rồi, chỉ luộc vừa chín tới á, vậy nó không có bị mềm, còn mì nó vẫn còn chút xíu giòn giòn nhẹ. Thì hồi nãy mình thấy chị trộn này thì cái vị nó hơi thấm thôi. Nếu mà bạn nào mà ăn mà dạng mà muốn ướt có đậm vị hơn á, nói chị chan nhiều nước ăn sẽ ngon hơn. Ok, chùm cuối của chúng ta, mục đích chính của ngày hôm nay, bánh tráng trộn xá xíu. Phần này 30.000. 30.000. Ăn như một bữa ăn cũng được anh nha. Không mà thực sự nãy giờ Phú thấy là có nhiều khách tới họ chỉ mua về họ để ăn như ăn trừ cơm vậy nha. Dặn là khoan chan nước sốt nha, để lát chiều tối ăn thêm. Rồi bây giờ mình gấp mình ăn cái xá xíu trước nha. Xá xíu xem như thế nào. Bắp. Sốt Thái không quá ngọt, thịt săn cũng không có bị khô quá, nó vẫn có cái độ ẩm của nó này nè. Vừa thấy vừa, tại vì còn nước sốt để mà chan trộn trong bánh mì nữa, nếu mà cái này nó đậm quá thì cũng không có được. Làm gì chứ đó? Cảm thấy là gấp vô cái chén là nó bị giảm giai đoạn quá. Một lát bạn mua dĩa mới nha bạn. Ok. Giúp đi bạn. Đó. Ăn vậy giờ nó đã. Đúng bản chất. Nói chung á, mình thấy hai cửa ăn vặt này bán rất là ổn định, lượng khách rất là đông luôn. Giờ qua chỗ mới lượng khách có giảm nhưng mà vẫn đông. Chứ nếu mà vẫn như bên kia là giờ này tụi mình quay chắc là trời tối rồi mà quay dưới kia xong. Coi là clip cũ á, là ta hiểu được. Mình thấy có nhiều bạn tới cũng mua bị lâu ở cái địa chỉ cũ á. Bây giờ cái địa chỉ mới thì mình thấy là có nhân viên, có nhiều người phụ hơn thì chắc là cái tốc độ nó sẽ nhanh hơn. Nói chung là người vị cảm nhận được cái vị xá xíu, ăn cũng hợp, nó hòa quyện nhau ấy nha. Cũng là bánh tráng bây giờ đa dạng nha, không phải là chỉ là còn món ăn vặt nữa, phải đánh vào nhiều tầng lớp thực khách. Gần Tết giờ nữa nha, do dịch đó, có nhiều quán mình liên hệ đó là họ không thèm bán luôn, để qua Tết bán cho nó an toàn. Tiêm mũi 3 chưa? Mình thì vẫn chưa. Ai tiêm rồi có kinh nghiệm gì chia sẻ mình với nha. Ăn với táp bạn ơi. Ủa? Táp là cái miệng phải bự hơn mới táp được, nếu xài từ táp thấy không? Táp này. Đợi đó được á. Nói làm miếng cuối nha cả nhà. Chờ từ tối để mình lấy xài cái muỗng luôn. Táp ra nè. Luôn nè, giữ mà. Rau nè, mỡ hành nè, xoài nè. Đó. Vô. Hàng gì đây gấp gớt nghiêng cái muỗng quá trời. Đó, đầy đủ nhân. Bông như hồng. Quá vẻ. Khách ơi lưu số quán nhé. Rồi xong rồi cả nhà ơi, vậy là sau bao nhiêu ngày ăn vặt thì ngày hôm nay mình cũng đã được đả cái nư bao tử của mình. Nói chung là bây giờ ở đây là có bán nước luôn, hồi trước là không có bán nước uống. Bánh tráng bây giờ cũng đã đa dạng hơn, nhiều món hơn, có kiểu mặn, có kiểu ngọt để cho mọi người có thể lựa chọn. Giá là 30.000 nhưng mà mọi người có thể thấy được cái phần ăn thì rất là xứng đáng với cái giá tiền, đúng không? Hương vị cũng rất là, nói chung là ok với giá tiền lắm. Ai đã từng ăn heo sữa ăn vặt hãy để bình luận ở dưới, mình nghĩ là chắc rất là nhiều người ăn ở đây rồi. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến bây giờ nha. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.